Người phụ nữ này ẩn chứa những bí mật đen tối kinh hoàng mà bạn sẽ không bao giờ ngờ tới. Bà ta chính là nữ tu viện trưởng Mariam Solakiotis, kẻ từng được mệnh danh là người phụ nữ độc ác nhất trong lịch sử loài người. Dưới vẻ ngoài của một nữ tu hiền lành, bà ta đã giấu kín một tâm hồn đen tối, thao túng và vô cùng tàn ác, để rồi vào cuối triều đại của bà, Mariam đã bị bắt và được biết đến như một kẻ sát nhân hàng loạt. Nguyên nhân gây ra những vụ án của bà ta là gì? Có phải là tiền bạc và quyền lực hay không? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Văn Tùng. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ mời các bạn theo dõi vụ án ngày hôm nay nhé. Mariam Solakiotis sinh năm 1883 tại Hy Lạp. Xuất thân từ một gia đình nghèo khó, cô gái trẻ đã sớm phải làm quen với công việc đồng áng. Mặc dù cuộc sống vất vả, Mariam vẫn nuôi dưỡng trong lòng những ước mơ lớn lao, một cuộc sống giàu sang và quyền lực. Để trang trải cuộc sống, cô đã từng làm việc tại một nhà máy. Mỗi sáng, cô thức dậy từ sớm để bắt đầu một ngày làm việc vất vả. Công việc ở trang trại nặng nhọc chiếm hết thời gian của cô gái trẻ. Mặc dù cuộc sống khó khăn, Mariam vẫn không từ bỏ ước mơ về một tương lai tốt đẹp hơn. Để hiện thực hóa giấc mơ ấy, cô đã chọn một con đường đầy thử thách, trở thành nữ tu và gia nhập giáo hội lịch cũ tại nhà thờ Old Kalendaris. Khi Mariam 23 tuổi, Matthew Kapatakis, lúc đó là tu sĩ trưởng của nhà thờ Old Kalendaris cũ, đã gặp phải một cuộc khủng hoảng niềm tin. Ông quyết định tách khỏi nhà thờ và thành lập một giáo phái mới. Mariam, với lòng mộ đạo sâu sắc, đã không ngần ngại gia nhập giáo phái mới này và đổi tên thành Mariam Solakiotis. Ít ai ngờ rằng chính người phụ nữ mang tên thánh lại trở thành nguồn cơn của những bi kịch sau này. Khi tiếp quản vị trí quan trọng trong nhà thờ Old Kalendaris mới, Mariam lại dần thể hiện những dấu hiệu đáng lo ngại. Bà nhanh chóng trở thành tâm phúc của Tổng giáo mục Matthew và cùng ông thành lập tu viện Panagia Pekovo-Nogechisa, tu viện của Đức Mẹ Đồng Trinh trong rừng thông gần Keratia, Hy Lạp, vào năm 1927. Điều đáng chú ý là Mariam đã đóng vai trò quan trọng trong việc thu mua đất đai để xây dựng tu viện. Thậm chí bà còn sở hữu một lượng tài sản đáng kể mà nguồn gốc không rõ ràng. Nhà văn Hy Lạp Koletakinina, sau khi nghiên cứu kỹ lưỡng các tác phẩm của Matthew về tu viện, đã đặt ra câu hỏi về nguồn gốc tài chính để mua những bất động sản đắt đỏ này. Bà cho rằng các tài liệu hiện có chưa đưa ra được lời giải thích hợp lý nào về việc các nữ tu có thể sở hữu khối tài sản lớn như vậy. Lễ khánh thành tu viện được bao trùm bởi một bầu không khí linh thiêng, khi Matthew tuyên bố mục đích cao cả là tôn vinh Đức Mẹ Đồng Trinh. Tuy nhiên, đằng sau lớp mặt nạ đạo đức ấy, mục tiêu thực sự của ông ta và Mariam lại vô cùng trần tục: thu thập tài chính cho phong trào Kalendaris cũ. Họ là bộ mặt của sự trung thực, liêm chính và đức tin đối với những người ngây thơ, khéo léo lợi dụng lòng tin của người mộ đạo, biến đức tin thành công cụ để đạt được tham vọng cá nhân. Nếu Mariam không bị cuốn vào vòng xoáy của quyền lực và tham vọng, có lẽ câu chuyện đã có một kết thúc khác. Việc xây dựng một tu viện từ hai bàn tay trắng là điều không hề dễ dàng, nhất là khi nguồn lực tài chính vô cùng hạn hẹp. Việc Mariam và Matthew có thể làm được điều đó quả là kỳ lạ, thậm chí có phần đáng ngờ. Các nữ tu sáng lập vốn không có nhiều của cải, vậy nguồn tiền khổng lồ để xây dựng tu viện đến từ đâu? Chắc chắn, đằng sau những khoản tài trợ bí ẩn ấy là một sự thật đen tối đang chờ được phơi bày. Tu viện Panagia từng được đồn đại là một nơi có thể chữa khỏi bệnh lao, thu hút nhiều người bệnh tìm đến. Nằm trên một ngọn đồi cao, tu viện trở thành nơi trú ẩn cuối cùng của những người bệnh lao khi y học chưa phát triển. Ngày càng có nhiều người bệnh đổ về tu viện, tìm kiếm một tia hy vọng mong manh. Mariam, vị nữ tu đứng đầu, đã chào đón họ với một nụ cười ấm áp. Dù không có bất kỳ phương pháp chữa bệnh nào được chứng minh, những người bệnh vẫn tin tưởng vào sự linh thiêng của nơi này và sẵn sàng làm theo mọi chỉ dẫn của Mariam.
bà ta tập trung nhiều bệnh nhân vào các phòng lớn, cách ly họ với thế giới bên ngoài. Bà nghiêm cấm bất kỳ sự can thiệp nào của y học hiện đại, trừ khi bệnh nhân đã hấp hối. Nếu không vì một sự kiện kinh hoàng xảy ra tại phố Vermont, những sai lầm trong quá trình điều trị bệnh nhân của Mariam đã có thể bị chôn vùi. Song song đó, bà ta đang tận hưởng sự bảo trợ của nhà thờ Calendaris, những người có mối quan hệ mật thiết với giáo hoàng. Khi tu viện được xây dựng, Tổng giám mục Matthew đã 66 tuổi, còn Mariam trẻ trung và đầy sức sống. Bà đã chứng kiến cách Matthew điều hành tu viện và sau đó đảm nhận một số trách nhiệm khi ông bị bắt giam. Sau khi trở về, ông bắt đầu một cuộc hành trình tâm linh đầy gian khổ. Với những sợi xích kim loại siết chặt cơ thể, ông đã tự giam mình trong sự cô độc tuyệt đối, nhịn ăn 40 ngày đêm để tìm kiếm sự giác ngộ. Trong khi đó, tại tu viện, người ông tin tưởng hết mực, Mariam, đang âm mưu lợi dụng khoảng thời gian ông vắng mặt để thực hiện âm mưu quyền lực của mình. Tổng giám mục Chrysostomos đến thăm Matthew trên giường bệnh với mong muốn hàn gắn vết thương sâu sắc, chấm dứt cuộc chiến kéo dài trong lòng nhà thờ O Calendaris. Tuy nhiên, trước khi hai vị có thể đối thoại, Mariam cùng các nữ tu đã xông vào, cắt đứt mọi hy vọng hòa giải. Hành động của bà ta không chỉ làm tan vỡ giấc mơ đoàn kết, mà còn đẩy nhà thờ vào một tương lai bất định. Sức khỏe của Matthew ngày càng yếu, quyền lực dần nghiêng về phía Mariam, và tương lai của dòng họ O Calendaris đứng trước ngã ba đường. Đến lúc này, sức khỏe tàn tạ đã khiến Matthew trở thành cái bóng mờ của chính mình. Ông đành phải dựa dẫm vào Mariam để đưa ra những quyết định quan trọng, trao quyền điều hành tu viện vào tay bà ta. Sau 11 năm kiên nhẫn chờ đợi, Mariam cuối cùng cũng đạt được đỉnh cao quyền lực khi trở thành viện mẫu của tu viện Panagia Pekovo Nojechisa. Chiếc khăn trùm đầu phong cách Hy Lạp, biểu tượng của quyền lực tối cao, giờ đây đã phủ lên mái tóc của bà. Với bộ trang phục giáo sĩ uy quyền, Mariam không chỉ là một nhà lãnh đạo tôn giáo, mà còn là một nữ hoàng cai trị tuyệt đối. Tham vọng của bà đã được thỏa mãn, nhưng đó mới chỉ là bắt đầu. Để củng cố vị thế và gia tăng sự giàu có cho tu viện, bà sẵn sàng làm bất cứ điều gì, bất chấp mọi thủ đoạn. Mariam, với vẻ ngoài đạo đức giả, đã khéo léo che giấu bản chất tham lam và tàn bạo của mình. Bà ta lợi dụng lòng tin của mọi người để xây dựng một đế chế dựa trên sự sợ hãi. Việc quyên góp từ thiện, vốn là một hành động cao cả, đã bị bà ta biến thành một công cụ để thu hút sự chú ý và củng cố quyền lực. Khi những hành động của bà ta bị phanh phui, giới truyền thông đã không ngần ngại đặt cho bà ta biệt danh Mẹ Rasputin, ám chỉ sự tàn bạo và thủ đoạn đằng sau vẻ ngoài đạo đức giả. Câu chuyện về những hành động từ thiện của bà ta trở nên méo mó khi sự sợ hãi thay thế cho lòng hảo tâm, biến những đóng góp trở thành một sự ép buộc. Những nghi ngờ ban đầu về việc nhập khẩu bất hợp pháp chỉ là một phần nổi của tảng băng chìm. Thực chất, tội ác của Mariam còn ghê tởm hơn nhiều. Dưới vỏ bọc của một nữ tu viện trưởng từ thiện, bà ta đã giăng ra một mạng lưới tội ác tinh vi. Việc điều trị cho bệnh nhân lao chỉ là một màn kịch để che mắt dư luận. Đằng sau đó là những vụ thảm sát mạng người hàng loạt nhằm chiếm đoạt tài sản. 1 triệu đô la, một con số khổng lồ, là minh chứng rõ ràng nhất cho sự tham lam và tàn độc của bà ta. Đầu tiên, bà ta đã xây dựng một cái bẫy tinh vi để lừa gạt những gia đình giàu có, bằng cách hứa sẽ cứu rỗi họ. Nếu các nạn nhân không chịu khuất phục, họ sẽ bị giam giữ trong tầng hầm tối tăm, nơi mà sự tra tấn và đói khát sẽ khiến họ phải gục ngã. Không ai biết chính xác có bao nhiêu linh hồn đã bị bà ta tàn sát. Cảnh sát Hy Lạp ước tính có 27 vụ án mạng, nhưng đó chỉ là một phần nhỏ trong số những tội ác mà Mariam đã gây ra. Gia đình Baka, vốn là những tín đồ trung thành của nhà thờ O Calendaris, đã trở thành một trong những nạn nhân của nữ quỷ đội lốt tu sĩ này. Với lòng tin mãnh liệt vào Mariam, bà Baka đã trao hết tài sản của mình cho nữ tu viện trưởng, không hề hay biết rằng mình đang tự mình bước vào cánh cửa địa ngục. Khi nhận ra bản chất thật của Mariam,
bà Barca đã hoảng sợ và cố gắng trốn thoát cùng hai đứa con. Thế nhưng, nữ quỷ đội lốt tu sĩ đã không cho phép con mồi của mình tuột khỏi tay. Bà ta đã nhốt gia đình Barca vào một căn phòng tối tăm, nơi mà sự sống cực kỳ mong manh. Căn phòng ấy vốn là nơi dành cho những bệnh nhân lao phổi, giờ đây trở thành nấm mồ sống của gia đình bất hạnh. Tiếng kêu cứu của họ như lạc lõng giữa không gian tĩnh lặng của tu viện, và rồi dần dần tắt lịm. Tu viện nằm trên đỉnh núi nên nó trở thành ngục tối hoàn hảo cho những kế hoạch độc ác của Mariam. Mariam chỉ cho bà ăn những thức ăn thừa, đủ để duy trì hơi thở mong manh. Khi quyết định kết liễu màn kịch, Mariam mở cửa thả bà ra, nhưng người phụ nữ trước mặt chỉ còn là một cái xác không hồn. Bà Barca rơi vào hôn mê sâu, và Mariam lạnh lùng chứng kiến sự lụi tàn của một sinh mệnh. Còn ông Barca bị cô lập và bỏ mặc, cuối cùng cũng gục ngã trước bệnh tật. Cái kết bi thảm của gia đình Barca như một vết nhơ đen tối, đối lập hoàn toàn với vẻ đẹp thanh bình của tu viện. Ai có thể ngờ rằng đằng sau bức tường cổ kính ấy lại ẩn chứa một tội ác kinh hoàng đến vậy. Số phận nghiệt ngã đã vùi lấp ông bà Panayotopoulou khi họ trở thành những nạn nhân tiếp theo. Không thể trốn thoát, họ bị Mariam giam giữ và tra tấn tinh thần bằng lời dụ dỗ về sự tha thứ. Tuy nhiên, đằng sau những lời đường mật là một âm mưu đen tối. Mariam biến họ thành con tin, nhốt họ trong đói khát để chiếm đoạt tài sản. Cuối cùng, để bịt đầu mối, Mariam đã ra tay kết liễu mạng sống của ông bà Panayotopoulou. Năm 1900, khi y học còn hạn chế, một câu chẩn đoán bệnh lao đồng nghĩa với việc một chân đã đặt đến cửa tử. Cô Mihalako, mang trong mình căn bệnh quái ác ấy, đã tìm đến tu viện Đức Mẹ Đồng Trinh với hy vọng mong manh. Thế nhưng, thay vì được chữa lành, cô lại bị đẩy vào vực sâu tuyệt vọng. Trong những căn phòng tối tăm, ẩm thấp của tu viện, cô Mihalako và những người bệnh khác đã trải qua những ngày tháng đau khổ không tưởng. Họ bị bỏ đói, bị bỏ rơi và cuối cùng bị tước đoạt cả mạng sống. Số phận của cô Mihalako chỉ là một trong những bi kịch xảy ra dưới sự cai trị tàn nhẫn của Mariam. Nhiều bệnh nhân khác cũng đã phải chịu đựng những đau khổ tương tự rồi ra đi trong tuyệt vọng. Không phải ai sống dưới sự cai trị của Mariam cũng hài lòng với cách điều hành công việc kinh doanh của bà ta. Sir Theodore, một trong số ít những người dám lên tiếng phản đối, đã phải trả giá đắt. Với những lời vu cáo vô căn cứ, Mariam đã biến các nữ tu trở thành công cụ trả thù. Dưới những đòn roi dã man, Sir Theodore đã gục ngã, để lại những vết máu đỏ trên nền gạch lạnh lẽo của tu viện. Sự ra đi của bà là một lời cảnh tỉnh cho bất kỳ ai dám chống lại mẹ Rasputin. Sir Maria cũng lên tiếng chống lại Mariam, và số phận của bà cũng bi thảm không kém. Bà bị trừng phạt tàn nhẫn bằng đòn roi. Khi được đưa đến bệnh viện, cơ thể bà đã bị tàn phá đến mức không thể nhận ra. Các bác sĩ đã cố gắng hết sức, nhưng những vết thương quá nặng đã cướp đi sinh mạng của bà. Khi Sir Maria trút hơi thở cuối cùng, cũng là lúc bà thực sự được giải thoát khỏi nanh vuốt của nhà thờ Calendaris. Nhà thờ Calendaris đã cố gắng che giấu sự thật về những tội ác kinh hoàng của Mariam Soulakiotis. Mặc dù có vô số lời khai của những người sống sót tố cáo, nhưng quyền lực và sự ảnh hưởng của nhà thờ đã khiến vụ án trở nên phức tạp. Với vẻ ngoài đạo đức giả, Mariam đã dụ dỗ những tâm hồn khát khao sự cứu rỗi và cái bẫy không lối thoát. Những nạn nhân, sau khi bị tước đoạt tài sản, đã bị giam cầm và tra tấn dã man trong tầng hầm tối tăm. Sự việc này đã phơi bày bộ mặt thật của một hệ thống tôn giáo đầy dẫy những mâu thuẫn và tội ác. Bằng vỏ bọc của một nữ tu đạo đức, Mariam Soulakiotis đã dễ dàng lừa gạt sự tin tưởng của mọi người. Chính vì thế, những tội ác của bà ta đã được che giấu trong một thời gian dài. Tuy nhiên, vòng quay tội ác không thể kéo dài mãi. Mary Ellen, dưới sự chỉ đạo của Mariam, tiếp tục thực hiện những phi vụ lừa đảo quy mô lớn.
Các mục sư và nữ tu được phái đi khắp nơi để dụ dỗ những người phụ nữ giàu có quyên góp tài sản cho tu viện. Đến một ngày, sự việc vỡ lở khi một người phụ nữ trẻ tố cáo việc mẹ mình bị ép buộc quyên góp toàn bộ tài sản. Dù có những bằng chứng rõ ràng, việc bắt giữ Mariam lại không hề đơn giản. Quyền lực và sự ảnh hưởng của nhà thờ đã tạo ra một bức tường bảo vệ vững chắc cho bà ta. Cảnh sát bắt đầu điều tra nguồn gốc tài sản bí ẩn của Mariam. Khi đào sâu hơn vào cuộc sống xa hoa của bà ta, họ đã phát hiện ra một mạng lưới buôn lậu dầu ô liu và gia vị quy mô lớn. Dù những bằng chứng này cho thấy một sự giàu có bất hợp pháp, nhưng để buộc tội một nhân vật có thế lực như Mariam là điều không hề dễ dàng. Tuy nhiên, một bước ngoặt đã xảy ra khi Eugenia Margetti, một nạn nhân khác của Mariam, lên tiếng tố cáo. Bà cho biết đã bị giam giữ trái phép và tra tấn dã man tại tu viện để giao nộp số tài sản khổng lồ, tương đương với 80.000 đô la vào thời điểm đó. Lời khai của bà Eugenia đã trở thành bằng chứng quan trọng, giúp cảnh sát củng cố cáo buộc đối với nữ quỷ Mariam. Năm 1949, Christos Spirais, trong nỗi đau khổ tột cùng, đã đến cơ quan cảnh sát Hy Lạp để trình báo về sự mất tích bí ẩn của con gái mình, Simela Spirais. Qua quá trình điều tra, FBI đã phát hiện ra một manh mối quan trọng dẫn đến tu viện nơi Simela được cho là đã đến. Cha của cô gái trẻ cho biết, ông đã bị nữ tu viện trưởng Mariam dụ dỗ và thuyết phục quyên góp một khoản tiền lớn, 10.000 đô la. Christos tin rằng Mariam đã đến Mỹ để nhận số tiền này và có thể liên quan đến sự mất tích của con gái ông. May mắn thay, nhờ sự nỗ lực không ngừng của các cơ quan chức năng hai nước, Christos đã được đoàn tụ với con gái Simela. Cảnh sát càng đào sâu, bức tranh về những tội ác kinh hoàng của Mariam Soulakiotis càng trở nên rõ nét hơn. Họ phát hiện ra rằng bên trong những bức tường thánh thiện của tu viện, một chế độ tàn bạo đang diễn ra. Tu viện áp dụng một chế độ khổ hạnh khắc nghiệt, từ chối sự can thiệp của y học hiện đại, đặc biệt đối với những bệnh nhân mắc bệnh lao. Hàng trăm người, ước tính khoảng 150 người, đã phải trả giá bằng mạng sống của mình do thiếu sự chăm sóc y tế cần thiết trong thời gian cư trú tại tù viện. Khi tiếp tục điều tra, các nạn nhân cho biết bà ta thường tác động thể xác để trừng phạt những hành vi nhỏ nhặt nhất, biến tu viện thành một nhà tù thực sự. Những căn phòng giam biệt lập trở thành nơi giam giữ những người bất hạnh, nơi họ bị cô lập và tra tấn tinh thần. Bằng những cái nhìn lạnh lùng và sự đe dọa tinh vi, Mariam đã khiến nhiều người sụp đổ tinh thần và buộc họ phải chuyển giao tài sản cho mình. Theo hãng thông tấn Reuters, vào thời điểm bị bắt, Mariam sở hữu gần 300 bất động sản, bao gồm nhà ở và trang trại. Thêm vào đó, bà ta còn tích lũy một khối lượng lớn vàng và đồ trang sức, ước tính lên tới 1.000 bảng Anh. Tài sản khổng lồ này là minh chứng rõ ràng cho những tội ác tham lam và tàn bạo mà bà ta đã gây ra trong suốt thời gian cai trị tù viện với tư cách là mẹ Rasputin. Vào đêm mùng 4 tháng 12 năm 1950, trong khi Mariam Soulakiotis đang say giấc trong căn phòng xa hoa của mình, một cuộc đột kích bất ngờ đã diễn ra tại tù viện. 85 cảnh sát, với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, đã bao vây và tiến vào khuôn viên tù viện. Họ đã lường trước được những hành vi man dợ của Mariam và đã mang theo một phó công tố viên, một thẩm phán và một chuyên gia khám nghiệm pháp y để đảm bảo tính pháp lý và toàn diện của cuộc điều tra. Trong đêm đó, có tổng cộng 36 đứa trẻ, những nạn nhân vô tội, đã được giải cứu khỏi sự giam cầm tàn bạo. Cảnh sát đã phải đối mặt với sự chống đối quyết liệt từ các nữ tù khi họ cố gắng tách những đứa trẻ ra khỏi vòng tay của tội ác. Theo cảnh sát, họ cũng giải cứu được một số phụ nữ lớn tuổi bán khỏa thân, suy dinh dưỡng và ốm yếu bị trói trong tầng hầm. Vụ án của Mariam Soulakiotis vô cùng phức tạp. Các công tố viên gặp khó khăn trong việc chứng minh các cáo buộc gian lận và tham ô. Do đó, phiên tòa đầu tiên tập trung vào những tội ác dễ chứng minh hơn. Đó là việc nhập khẩu dầu ô liu và lốp xe bất hợp pháp. Cuối cùng, Tổng giám mục Spiridon Vlachos
của Athens không hòa giải được với Đức Đô Thành Chrysostomos của Florina. Tất cả các giáo phái lịch cũ ở Hy Lạp, bao gồm cả Matthewis, đều bị cấm hành đạo vào tháng 1 năm 1951. Nhà thờ O Calendaris cũng bị phá rỡ và Mariam không thể sử dụng tôn giáo làm cái cớ cho những tội ác tay đinh của mình. Một tháng sau, vào tháng 2 năm 1951, công tố viên chính thức khởi tố nữ tu tàn bạo này. Ông ta đã điều tra kỹ lưỡng và tổng hợp toàn bộ bằng chứng về những tội ác kinh hoàng mà bà ta đã gây ra trong suốt một thập kỷ qua, bao gồm tội sát hại người, gian lận, làm giả di chúc, tống tiền và tra tấn. Suốt quá trình xét xử, Mariam vẫn cố tình đóng vai một nữ tù ngoan đạo. Bà luôn đeo một biểu tượng tôn giáo để thể hiện sự sùng kính với tu sĩ Matthews, người mà bà tôn sùng như một vị thánh. Tuy nhiên, tất cả những lời biện hộ của bà ta đều bị bác bỏ. Mariam đã cố gắng đổ lỗi mọi tội ác lên quỷ Sa-tăng, nhưng sự thật đã phơi bày. Có lẽ, sâu thẳm trong tâm hồn, bà ta đã tự thuyết phục mình rằng tất cả những hành vi tàn ác ấy đều là vì sự nghiệp tôn giáo. Mariam Soulakiotis đứng trong phòng xử án, dáng vẻ lạnh lùng như một con rắn độc. Ánh mắt bà ta vô hồn, không hề tỏ ra hối hận trước những tội ác đã gây ra. Mục đích duy nhất của bà ta lúc này chỉ là bảo vệ đế chế đen tối mà mình đã xây dựng. Khi nghe những lời buộc tội, Mariam lại tỏ ra đạo đức giả bằng cách làm dấu thánh và cầu nguyện với Matthew. Bà ta biến hình ảnh của một người phụ nữ sủng đạo thành tấm lá chắn che giấu bản chất tàn ác bên trong. Luật sư bào chữa của Mariam đã cố gắng hết sức để biện minh cho hành vi của bà ta bằng cách cho rằng những người đến tu viện đều tự nguyện hiến tặng tài sản. Ông tuyên bố rằng tài sản được chuyển sang tên Mariam vì tu viện không có cơ sở pháp lý. Những tội ác kinh hoàng của Mariam đã kéo dài trong nhiều năm và phải trải qua 3 phiên tòa để đưa bà ta ra ánh sáng công lý. Phiên tòa đầu tiên diễn ra vào các năm 1951 và 1952, kéo dài trong một thời gian. Tiếp đó, phiên tòa thứ hai tiếp tục vào năm 1953. Phiên tòa thứ ba cũng là phiên tòa cuối cùng, đã kết thúc vài tháng trước khi bà qua đời. Bà ta bị kết án 26 tháng sau phiên tòa đầu tiên, 10 năm sau phiên tòa thứ hai và 4 tháng liên tiếp trong phiên tòa cuối cùng. Bản án năm 1951 của Mariam đã châm ngòi cho một làn sóng phẫn nộ dữ dội trong cộng đồng những người theo đạo Matthew trên khắp Hy Lạp. Họ đã xuống đường biểu tình, đòi thả tự do cho vị lãnh đạo tinh thần của mình. Để đảm bảo an toàn cho Tổng giám mục Spiridon, cảnh sát đã phải triển khai lực lượng lớn bảo vệ tại nơi ông đang cư trú, lo ngại về một cuộc tấn công từ phía các phần tử cực đoan, đặc biệt là nhóm theo giáo phái Calendaris cũ, đã khiến tình hình trở nên căng thẳng. Có thông tin cho rằng nhóm này có thể sẽ bắt cóc Tổng giám mục để gây áp lực, buộc chính phủ phải thả Mariam. Nhà tù Averos trên đại lộ Alexander ở Athens đã trở thành nơi giam giữ cuối cùng của Mariam Soulakiotis. Bị cô lập trong 4 bức tường lạnh lẽo, bà ta đã trải qua những ngày tháng cuối đời trong sự hối hận muộn màng. Cái kết của bà ta thật trớ trêu, khi chính bà ta phải chịu đựng sự cô đơn giống như những nạn nhân mà mình đã giam cầm. Mặc dù bản án của bà ta lên đến 14 năm, nhưng số phận đã không cho phép bà ta trải qua trọn vẹn hình phạt đó. Sau 1 năm giam giữ, sức khỏe của bà ta suy yếu nghiêm trọng và Mariam đã qua đời ở tuổi 71 tại một bệnh viện gần đó. Dưới sự cai trị của Mariam Soulakiotis, tu viện Panagea đã trở thành một đế chế với hơn 400 tín đồ trung thành. Gần 500 người đã hiến tặng tài sản của họ cho tu viện bằng cách soạn thảo di chúc mang tên Mariam. Cùng với những người tử vong vì bệnh tật và đói khát trong tu viện lên đến con số hàng trăm. Thật trớ trêu, ngay cả khi sự thật về tội ác của bà ta đã bị phơi bày, những người theo giáo phái Matthew vẫn một mực tin rằng Mariam là một vị thánh, một hình mẫu của sự trong sạch và lòng đạo đức. Calendaris vẫn tiếp tục phát triển mạnh mẽ, dù thiếu vắng bóng dáng của Mariam Soulakiotis. Kẻ kế nhiệm quyền lực của bà ta vẫn còn là một ẩn số,
Họ đã che giấu danh tính của mình một cách tài tình, biến mất không dấu vết. Giáo phái này vẫn tôn sùng Mariam như một vị thánh, cho rằng sự ra đi của những người theo đạo là ý muốn của Chúa và những cáo buộc nhắm tới bà ta chỉ là sự ghen tị của các linh mục và tu sĩ nam. Họ đã biện minh cho hàng trăm vụ án trong tu viện bằng cách đổ lỗi cho tuổi già và ý trời, hoàn toàn phớt lờ những bằng chứng về tội ác của nữ tu sĩ. Mariam Sola-Kiotis, cái tên đã khắc sâu vào trang sử, là hiện thân của một nữ tu viện trưởng tàn ác, ẩn sau vẻ ngoài đạo đức. Nhiều nhà văn Hy Lạp đã không ngừng tìm hiểu về cuộc đời bí ẩn và tội ác của bà ta. Trong cuốn sách Murderesses, xuất bản năm 2019, Coletta Kinina đã đưa ra một góc nhìn sâu sắc về động cơ trả thù của Mariam. Theo bà, việc tu viện sử dụng lịch Julian cũ chỉ là một chi tiết nhỏ, nhưng nó đã trở thành công cụ hoàn hảo để che giấu những âm mưu đen tối của nữ tu viện trưởng. Chỉ có một kẻ xảo quyệt và tàn nhẫn như Mariam mới có thể lợi dụng niềm tin tôn giáo để thực hiện những hành vi man dợ đến vậy. Trong cuốn Human Serial and Mass Murders, Carrie Segrave đã tiết lộ rằng, theo ước tính của các công tố viên, Mariam Sola-Kiotis đã tước đoạt mạng sống của ít nhất 177 người. Tuy nhiên, điều đáng kinh ngạc là, ngay cả khi đối diện với những con số thống kê lạnh lùng, niềm tin vào sự trong sạch của Mariam vẫn không hề suy giảm. Tâm lý này cho thấy sức mạnh to lớn của đức tin, đồng thời đặt ra câu hỏi về ranh giới giữa sự thật và niềm tin. Tuy nhiên, thực tế phũ phàng đã giáng một đòn chí mạng vào đức tin của những người mộ đạo. Sự tàn ác của Mariam Sola-Kiotis đã phơi bày một góc tối tâm lý con người, nơi mà lòng tham có thể chiến thắng mọi lý trí. Bà ta đã biến đức tin thành công cụ để che đậy tội ác, biến tu viện thành một đế chế tội lỗi. Như Erich Fromm đã từng khẳng định, tham vọng là cái hố không đáy, làm kiệt sức con người trong nỗ lực bất tận, tìm cách thỏa mãn nhu cầu mà không bao giờ chạm tới được sự thỏa mãn. Mariam Sola-Kiotis chính là hiện thân sống động cho chân lý ấy. Đức tin, thay vì là ánh sáng soi đường, lại trở thành chiếc mặt nạ che lấp bản chất tàn ác của bà ta. Trong bóng tối của lòng tham, ranh giới giữa thiện và ác dần trở nên mờ nhạt. Để rồi cuối cùng, bà ta đã chọn cho mình chiếc áo choàng đen, màu sắc tượng trưng cho một tâm hồn đã nhuốm màu tội ác. Câu chuyện về Mariam Sola-Kiotis là một lời cảnh tỉnh về sự nguy hiểm của định kiến. Chúng ta dễ dàng bị đánh lừa bởi vẻ ngoài đạo đức giả, quên rằng bên trong mỗi con người đều có những góc khuất mà ta không thể lường trước được. Bạn có suy nghĩ gì về câu chuyện ngày hôm nay? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé! Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.